Xin chào các bạn, nay mình xin giới thiệu với các bạn bộ truyện ngôn tình hay. Hợp đồng hôn nhân với tổng tài ác ma. Trên thế giới có hơn 7,8 tỷ người, xác suất hai người gặp nhau là 4 phần 100.000, còn yêu nhau thì sao? Bạn sẽ rất khó có thể gặp một người sẽ ở bên cạnh bạn cả một đời. Vậy nên bạn sẽ mãi mãi không biết ở thời điểm nào trong sinh mệnh của mình sẽ gặp được mối lương duyên ấy. Thành phố Lạc Thành lúc về đêm, cái lạnh se se của buổi tối mùa thu luôn là điểm nhấn của khí trời vào mùa này. Cái lạnh se se khiến cho con người cảm nhận được cái hồn của mùa thu. Có thể đó là cảm giác buồn man mác, cũng có thể là cảm giác lãng mạn bay bổng. Mùa thu mang đến cho con người nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Tại biệt thự của Đường gia, tài chính của Đường gia đang dần suy sụp mà các cổ đông khác lại không ủng hộ cho quyết định của chúng ta. Nếu Thương Thị đồng ý hợp tác với Đường Thị thì quả thật là rất có lợi với chúng ta. Nhưng không phải là ông không biết Thương Thị là một tập đoàn lớn nhất Trung Quốc, có rất nhiều công ty, tập đoàn nhỏ tìm cách để hợp tác với Thương Thị thì đều phải trả giá. Ngoặc kép, trong căn phòng nhỏ, Đường Mặc Lỗi và Khúc Tùy Tâm đang âm thầm lên kế hoạch để cho đứa con nuôi kia làm vật trao đổi. Khúc Tùy Tâm ngồi bên cạnh mép giường nói, dù sao nó cũng chỉ là con nuôi của chúng ta nuôi nó suốt bao nhiêu năm, nó cũng nên phải trả ân nghĩa cho nhà họ Đường chúng ta rồi. Đường Mặc Lỗi nghe vợ mình nói như vậy cũng có lý. Gả đứa con nuôi kia đi thì càng đỡ trương mắt gia đình họ, và lại còn có được cơ hội hợp tác với Thương Thị, thật là một việc tốt. Ông cũng đỡ bớt lo về vấn đề tài chính khi có con rể là tổng giám đốc Thương Thị, người nắm giữ toàn bộ huyết mạch của giới chính trị. Buổi sáng hôm sau, như mọi hôm thì Nhã Hân đều phải thức dậy vào 5 giờ sáng để chuẩn bị thức ăn sáng cho mọi người. Cô chỉ là một đứa con nuôi được Đường Mặc Lỗi nhặt về từ cô nhi viện. Lúc đầu cô tưởng mình thật may mắn khi cuối cùng cô cũng được như bao đứa trẻ khác có cha, có mẹ. Nhưng càng lớn lên cô càng hiểu được như thế nào là tình yêu của ba mẹ. Từ lúc được Đường gia nhận nuôi và được sống trong biệt thự, họ không coi cô là con gái họ mà chỉ coi cô là một người hầu trong nhà. Cho đến khi cô lớn lên, đến tiền đi học cũng chính là do một tay tự kiếm và đóng học. Công việc trong nhà cũng đều do một tay cô quét dọn, càng ngày càng trở thành một thói quen. Cả khi đến bữa ăn cô cũng không được ăn cùng hai người họ mà phải đợi họ ăn xong hết rồi cô mới được ngồi vào bàn ăn mà ăn đồ ăn thừa. Nhã Hân chuẩn bị đồ ăn sáng xong, cô lại bận bịu với công việc của mình. Cô tưới nước cho hoa, tỉa hoa, lau dọn, đó đều là công việc của một mình cô. Cô dọn xong thì cũng là 7 giờ, đi qua bàn ăn thì Khúc Tùy Tâm gọi cô lại, Nhã Hân, con lại đây dùng bữa với vợ chồng ta. Lúc đầu Nhã Hân cô còn tưởng là mình nghe nhầm, vì Khúc Tùy Tâm luôn luôn muốn tìm cách làm khó cô và chửi bới khi bà ta tức giận. Nhưng khi Đường Mặc Lỗi gọi cô lại thì trong lòng cô có chút rung động. Đường Mặc Lỗi, Nhã Hân lại đây. Cô đi lại gần bàn ăn nhưng lại không dám ngồi xuống, vì từ trước đến nay không được sự cho phép thì cô không được tự ý ngồi xuống. Đường Mặc Lỗi, ngồi xuống đi, ta có chuyện muốn nói với con. Nhã Hân vui vẻ ngồi xuống, vì đây là lần đầu tiên cô được ngồi ăn cơm cùng cái gọi là gia đình mà cô chờ suốt 19 năm. Khúc Tùy Tâm bà ta hôm nay cũng rất khác thường, mọi hôm bà ta luôn dùng bộ mặt ghét bỏ để nhìn cô, nhưng nay bà ta lại vui vẻ làm như mẹ hiền mà gắp thức ăn vào bát cho cô. Ăn đi con. Đường Mặc Lỗi uống ngụm cà phê rồi đặt xuống nhìn Nhã Hân nói, Nhã Hân, dù sao cũng là con gái của ta, hiện giờ con cũng đã 19 tuổi nên ra ngoài báo đáp ơn nuôi dưỡng của Đường gia đối với con. Tháng sau Đường gia và Thương Thị sẽ tổ chức hôn lễ. Nhã Hân cứ tưởng họ sẽ yêu thương mình hơn, nhưng không, đó chỉ là do cô quá mơ tưởng rồi. Cô biết rồi mình sẽ phải trả ơn nuôi dưỡng của Đường gia, nhưng không ngờ lại dùng cách hôn nhân này để ép buộc cô. Con không đồng ý, con sẽ kiếm tiền để trả ơn Đường gia, còn chuyện hôn nhân thì không được. Khúc Tùy Tâm lúc này bà ta đã thay đổi tâm trạng, mày tưởng mày có thể trả nổi số tiền mà Đường gia đã nuôi mày không? Chúng tao vì muốn tốt cho mày mới đưa mày gả tới Thương Thị. Nhã Hân uất ức, cô buông chén cơm xuống, đập mạnh tay xuống bàn, chứ không phải vì lợi ích của Đường gia mới gả tôi đến đó sao? Từ lúc được nhận nuôi đến tận bây giờ tôi không hề dùng tới một đống của Đường gia các người. Tiền cũng là do tôi tự chính tay mình kiếm ra, các người cho tôi được đồng nào.
Đến cả khi ăn cơm các người còn không cho tôi ngồi chung một chỗ với các người, hàng ngày tôi đều ăn đồ thừa mà các người để lại. Mày dám ăn nói với tao như vậy sao? Đồ thừa cũng là của Đường gia. Chúng tao cho mày chỗ ngủ cũng coi như số của mày may mắn. Đường Mặc Lỗi, không nói nhiều tháng sau gả đến Thương Thị thì không phải đã giải thoát cho mày rồi sao? Tốt nhất là mày phải làm chồng mày hài lòng để giúp đỡ vốn Đường gia, không thì đừng trách chúng ta. Nhã Hân lại cảm thấy thật buồn cười, thì ra cô cũng chỉ là công cụ để họ sai khiến kiếm lợi nhuận cho bản thân mình, được. Nhưng tôi có một điều kiện. Đường Mặc Lỗi nói, Thương Thị giúp đỡ số vốn cho Đường gia thì lúc đấy tôi và các người không có quan hệ gì hết. Tôi cũng không nợ nần ân oán gì với các người nữa. Khúc Tùy Tâm nhếch mép, được. Tao cũng rất vui vì cút đi đỡ chướng mắt tao. 1 tháng sau, tin tức kết thông ra giữa hai nhà Thương Thị và Đường gia đang là chủ đề cực hot trên các trang báo mạng chính trị, kinh doanh. Mọi người đều ghen tị với Đường gia vì để kết được thông gia với Thương Thị thì đều không phải là chuyện đơn giản. Thương Thị nổi tiếng với thế mạnh về chính trị cũng như về mảng kinh doanh đầu tư chứng khoán, không một tập đoàn nào có thể vượt mặt được Thương Thị. Nếu kết thông gia với Thương Thị thì số cổ phiếu Đường gia sẽ tăng vọt lên. Đúng như dự đoán, chỉ trong vòng 1 ngày đưa tin hai nhà Thương Thị và Đường gia liên thông qua mối hôn sự của Thương Ngạn Thần và Đường Nhã Hân, số cổ phiếu của Đường gia tăng vọt lên 35%. Tại tập đoàn Thương Thị, phòng tổng giám đốc, văn phòng làm việc của Thương Ngạn Thần rất rộng rãi, thoáng mát, được trang bị rất hiện đại. Tông màu chủ yếu mà màu trắng và đen phù hợp với giao diện của người đàn ông trưởng thành. Tuy bày biện đơn giản, đồ đạc giản dị nhưng tổng thể vẫn rất sang trọng. Thẩm Huy đang báo cáo tình hình tin tức của hôm nay. Thưa ngài, báo ngày hôm nay đã đưa tin Đường gia muốn liên kết thông gia với Thương Thị rồi à? Giá cổ phiếu của họ cũng đã tăng vọt lên từ 30% cổ phần lên đến 35% chỉ trong vòng chưa đến 1 ngày. Người đàn ông đang đứng quay lưng lại với bàn làm việc, cả người đang hướng ra ngoài nhìn thế giới nhỏ bé sau cánh cửa kính. Anh chính là Thương Ngạn Thần, tổng giám đốc của tập đoàn Thương Thị, tiếng tăm lừng lẫy trên thương trường. Thương Ngạn Ngôn cầm trong tay ly rượu nhẹ nhàng đong đưa, chất lỏng theo chuyển động cũng đong đưa theo. Thân hình anh cao lớn vững vàng đứng bên cửa sổ, cả căn phòng tổng giám đốc to lớn đều tràn ngập trong hơi thở đàn ông lạnh lẽo. Từ độ cao ở tầng thứ 72, Thương Ngạn Thần hoàn toàn có thể thu hết cảnh quan đô thị phồn hoa ở bên dưới vào trong tầm mắt mình. Đây cũng chính là nơi mà anh đưa ra những quyết định và những sách chiến lược để phát triển tập đoàn của mình. Từ khi tập đoàn Thương Thị do tay anh tiếp quản thì chỉ trong vòng 2 năm ngắn ngủi, những tài nguyên công nghệ viễn thông, Internet, giá trị cổ phiếu công ty tăng vọt, là người nắm giữ giá trị cổ phiếu lớn nhất. Thương Ngạn Thần mới chỉ có 29 tuổi nhưng luôn được các doanh nghiệp tập đoàn kiêng dè khi hợp tác với anh. Vì một khi không làm vừa ý anh thì coi như chuyện làm ăn thì chỉ có bất lợi với họ. Tập đoàn Thương Thị có các công ty con phân bố ở khắp nơi trên thế giới, kinh doanh hơn 10 loại ngành nghề khác nhau. Trong đó tập đoàn Thương Thị tập trung đầu tư nhất là tài chính, kinh doanh khách sạn cao cấp, kinh doanh bất động sản, thời trang và công nghệ thông tin trên toàn thế giới. Thương Ngạn Thần quay lưng lại cầm đống báo chí đưa lên đọc, con mắt anh sâu thẳm như bậc quân vương làm cho người đối diện nhìn vào không biết anh đang suy nghĩ tính toán gì. Giọng nói trầm thấp lạnh nhạt của anh vang lên, hừ. Lão hồ ly tinh Đường Mặc Lỗi làm đủ mọi cách để kết thông gia với Thương Thị thì tôi cũng phải chơi với ông ta đến cùng. Gian phòng gọn gàng ngăn nắp, trên bàn đặt 2 chiếc máy vi tính đang hiển thị số liệu các hạng mục của công ty và một tập tài liệu. Gương mặt anh lạnh lùng, rõ nét, mũi cao thẳng, đường nê ta đẹp như tạc hoàn mỹ, không có điểm nào đáng chê. Thương Ngạn Thần mặc một chiếc áo sơ mi màu đen cao cấp phối cùng với quần âu màu đen dài càng làm tôn nên đôi chân thon dài và đầy mạnh mẽ của anh. Anh là một người đàn ông với vẻ ngoài cực kỳ hấp dẫn, với chiều cao nổi bật là 1m87 và lạnh lẽo toát ra từ người anh khiến người khác phải run sợ khi đối diện với anh. Thẩm Huy lại tiếp tục báo cáo về vấn đề hôn sự của hai người sắp tới. Tôi điều tra ra được người gả cho ngài là con nuôi mà nhà họ Đường nhận nuôi từ cô nhi viện tên là Đường Nhã Hân, năm nay 19 tuổi. Tôi còn có ảnh của cô ấy, ngài có muốn xem không? Không cần. Dám dùng một đứa con hoang gả cho tôi, xem ra ông ta thật sự muốn tôi phải đối đãi với con gái ông ta thật tốt,
Thương Ngạn Ngôn giọng nói càng thêm lạnh lẽo dường như vó thể mà gây ra mùi vị khát máu và tàn nhẫn trong giọng nói của anh. Thẩm Huy đứng bên cạnh thì không khỏi cầu mong cho tiểu thư nhà Đường sẽ phải chịu đựng những khổ sở gì khi dám đối đầu với boss của mình. Rè, rè, rè. Đúng lúc này thì tiếng chuông điện thoại di động của Thương Ngạn Thần vang lên. Trên màn hình di động hiển thì người gọi đến là mẹ của anh. Ngạn Thần, tối nay con về lâu đài ăn cơm với gia đình rồi bàn chuyện hôn lễ của con với nhà họ Đường luôn. Đầu dây điện thoại vô cùng háo hức vì con trai mình cuối cùng cũng có người bên chăn bên gối, không cô đơn một mình nữa. Mẹ anh và ông nội luôn là người thúc giục anh cưới vợ và đây cũng là cơ hội tốt để cưới vợ cho anh, sợ anh không lấy được vợ vì từ trước đến nay anh chỉ có công việc và công việc, không hề có dây dưa với bất kỳ một cô gái nào. Mẹ anh đã ép anh đi xem mắt rất nhiều lần nhưng lần nào anh cũng để người ta leo cây mà lấy lý do là mình có cuộc họp quan trọng không thể đi được. Anh biết dù không muốn nhưng anh vẫn không thể nào từ chối được. Vâng, xong việc con sẽ về. Nói xong anh lập tức ngắt điện thoại. Tốt quá, đừng, làm việc nhiều quá. Chưa nói xong bà đã bị con trai mình ngắt máy. Bà Cần Tuyết như thở dài, tính tình của con trai bà không phải bà không biết. Từ khi nó còn nhỏ đã có cái tính cách lạnh lùng, ngang bướng như vậy. Bà mong sau cuộc hôn nhân này có thể làm thay đổi tính cách bá đạo của con trai mình. Bà Cần Tuyết như thở dài, ảo não lo lắng. Ông cụ Thương nhìn con dâu mình như vậy thì đi lại hỏi, nó không về nhà sao? Có à, sao nhìn con có vẻ rất nhiều tâm sự vậy? Không có gì đâu ba, con chỉ lo cho thằng bé suốt ngày chỉ lao đầu vào công việc mà không chăm sóc cho bản thân mình. Với lại tính cách lạnh lùng của nó cũng làm con có chút lo lắng. Bà Cần Tuyết như buồn bã vì tính cách của anh giống hệt với chồng bà. Luôn lạnh lùng với tất cả mọi thứ. Nhưng những người quan trọng bên cạnh thì chồng bà lại biết quan tâm lo lắng. Nhưng con trai của bà thì không. Những lần bà nói chuyện với con trai mình không quá 3 câu. Ta đã nhìn qua ảnh của con bé nhà họ Đường kia rồi, ta tin nó có thể làm thay đổi tính cách của thằng bé. Ông cụ Thương lấy một tấm ảnh từ trong túi áo của mình ra đưa cho Cần Tuyết như xem. Đây chính là ảnh vợ tương lai của Ngạn Thần, ta rất ưng con bé này. Bà nhìn vào tấm hình thì thấy Đường Nhã Hân như một thiếu nữ có khuôn mặt nhỏ nhắn, xinh xắn với mái tóc đen dài. Cô dịu dàng đứng dưới những bông hoa hướng dương càng thêm đẹo dạng ngời, đôi môi đỏ mọng của cô hơi mỉm cười. Cô mặc chiếc váy màu trắng nhẹ nhàng tinh khôi toát lên sự dịu dàng vốn có của thiếu nữ tuổi 19. Mới chỉ nhìn qua một tấm hình mà bà đã rất thích cô bé này. Tại biệt thự Đường gia, từ lúc cô đồng ý chấp nhận mối hôn sự này thì Đường Mặc Lỗi và Khúc Tùy Tâm không giao bất kỳ công việc nhà nào cho cô làm nữa, mà thay vào đó là bồi bổ cho cô vì cô quá gầy. Sau 1 tháng Nhã Hân không phải làm việc nhà và được sự chăm sóc đặc biệt từ quản gia, và ăn uống cũng trở lên điều độ hơn. Hiện giờ thì cô lại càng xinh đẹp hơn trước rất nhiều. Trước kia không được người khác chăm sóc, cô đều phải tự mình làm mà cô cũng đã có nét xinh đẹp ngọt ngào. Bây giờ cô lại càng xinh đẹp có da có thịt hơn trước, da tay từ khô rát, nứt nẻ mà giờ đã trở lên mịn màng trắng trẻo, không còn thô ráp như trước nữa. Cuộc sống trong 1 tháng trước khi đến hôn lễ của Nhã Hân thật sự là điều mà cô mong mỏi suốt 19 năm qua. Nhưng không ngờ những điều họ làm cho cô như vậy cũng chỉ là muốn qua mắt nhà họ Thương mà thôi. Trong 1 tháng cô cũng lên mạng tìm hiểu về người đàn ông tên là Thương Ngạn Thần, nhưng mọi sự tìm kiếm của cô về anh ta đều là công cốc. Anh ta nổi tiếng như vậy mà không một trang báo hay tạp chí nào chụp được hình ảnh của anh ta. Và cô cũng chỉ moi được một chút tin tức từ báo chí rằng là Thương Ngạn Thần là tổng giám đốc tuổi trẻ tài cao nhất trong giới thương mại, chính trị, mới chỉ 29 tuổi mà đã điều hành cả một tập đoàn lớn nhất Trung Quốc và đứng trong top 10 của thế giới. Cô cũng đọc được trang báo đưa tin Thương Ngạn Thần là người đàn ông đẹp trai cao ráo, có rất nhiều người phụ nữ như minh tinh, diễn viên nổi tiếng, tiểu thư gia tộc giàu có muốn leo lên giường anh ta, nhưng họ đều có một kết cục giống nhau là chết không thương tiếc. Những trang cô tìm kiếm liên quan đến Thương Ngạn Thần đều là nói anh có tính cách lạnh lùng, tàn nhẫn, bá đạo, đắc tội với anh chỉ có thiệt mạng chứ không có cơ hội được tha. Mọi người đều đặt cho anh một biệt danh, đó chính là ác ma của giới tài chính.
Chính vì thông tin liên quan đến Thương Ngạn Thần ít ỏi khiến cho Nhã Hân cảm thấy lo lắng. Cô sợ sẽ đắc tội anh ta rồi anh ta sẽ không chịu đồng ý giúp đỡ Đường Gia. Và cô sẽ phải chịu sự sai khiến của Đường Gia tới chết. Phải đến khi nào Thương Ngạn Thần đồng ý giúp đỡ thì lúc ấy cô mới thật sự trả hết nợ ân tình cho Đường Gia và vĩnh viễn sẽ không có bất cứ một liên quan nào giữa cô và nhà họ Đường nữa. Nhưng cô phải làm như thế nào mới có thể để Thương Ngạn Thần đồng ý giúp đỡ nhà họ Đường, đó là điều mà cô lo lắng nhất khi gả cho anh. Cô còn không biết mình có giữ được cái mạng này khi gả cho anh không. Nghe nói anh cũng là người không gần với nữ sắc, hay nói cách khác là bị dị ứng, nhiều người còn nói Thương Ngạn Thần là bị gay. Chỉ còn vài ngày nữa là tới hôn lễ. Nhà họ Đường không cần phải chuẩn bị gì cho hôn lễ mà thay vào đó là Thương thị sẽ đứng ra tổ chức toàn bộ, chi phí đương nhiên là cũng do họ trả. Đến cả váy cưới cũng do đích thân họ chuẩn bị mà gửi tới. Cô cứ tưởng hôn nhân là phải chọn được người mình yêu rồi cầm tay nhau đi chọn lễ phục thì mới được gọi là cuộc hôn nhân hạnh phúc. Nhưng nhìn cô mà xem đến cả chồng tương lai của mình trông như thế nào, đến cả cô cũng còn không biết mặt thì cô có phải là cô dâu đáng thương nhất rồi không? Buổi tối tại lâu đài của Thương thị. Điểm đến 7 giờ, Thương Ngạn Thần lái chiếc xe Rolls Royce Bottle màu đen có giá trị lên tới 28 triệu đô la Mỹ, là mẫu xe giới hạn mới nhất được ra đời, trở thành mẫu xe siêu sang đắt nhất thế giới. Quản gia nhanh chóng chạy ra tiếp đón thiếu gia vì anh rất ít khi trở về lâu đài, nếu không có việc gì quan trọng có thì anh sẽ không trở về. Sự xuất hiện của anh đều khiến mọi người phải ngưỡng mộ vì tuổi còn trẻ mà đã trở thành một người đàn ông ưu tú thành công đến như vậy. Tất cả người hầu trong lâu đài xếp thành hai hành tiếp đón anh. Thương Ngạn Thần bước xuống xe, tất cả đều cúi đầu đồng thanh, chào mừng thiếu gia trở về. Lúc này bà Cần Tuyết Như và cùng chồng mình là ông Thương Cận Hành cùng nhau dìu ông cụ Thương ra cửa đón anh. Chào mừng con về nhà, bà anh Thương Cận Hành tiến lại ôm con trai mình. Thương Ngạn Thần cũng không vì quá cưỡng ép mà đẩy ông ra mà anh chỉ ung dung trả lời, vâng. Thương Cận Hành buông anh ra, nhìn lại dáng vẻ anh một lần nữa, vỗ vỗ vào vai anh, về là tốt rồi. Thương Ngạn Thần nhìn ông và nhìn mẹ thì cúi đầu xuống chào hai người, chào ông, chào mẹ. Về rồi thì vào ăn cơm thôi, cũng không còn sớm, chắc con cũng mệt rồi phải không? Bà Cần Tuyết Như nhìn thấy anh thì vô cùng mừng rỡ. Thương Ngạn Thần đi đến đỡ ông nội, cả bốn người cùng nhau ngồi vào bàn ăn dùng bữa. Ngồi ở vị trí cao nhất là ông nội Thương, tiếp đến là ba anh Thương Cận Hành và mẹ anh Cần Tuyết Như ngồi bên cạnh, còn anh thì ngồi đối diện với hai người họ. Công ty nhiều việc lắm à, mà sao ta thấy dạo này cháu ít về lâu đài vậy? Ông nội Thương hỏi. Thương Ngạn Thần giọng nói bình thản nhưng lại cơ phần lạnh nhạt đáp, dạ. Hiện tập đoàn đang có dự án đầu tư mới lên, có rất nhiều việc cần cháu phải giải quyết. Nhiều việc đến mấy thì cũng phải nghĩ tới sức khỏe chứ. Con nhìn xem có ai lại suốt ngày chỉ nghĩ đến công việc thôi sao? Nếu được sao con không lấy công việc làm vợ mình luôn đi? Bà Cần Tuyết Như trách mắng. Anh đáp, vậy trước kia ba cũng lấy công việc đẻ được ra con sao? Cần Tuyết Như, con, bà quay sang nhìn chồng mình. Ha, thôi được rồi, hai người ăn cơm trước đi. Lúc nào cũng vậy, mẹ con hai người không bao giờ trò chuyện được quá ba câu. Thương Cận Hành đành phải làm hòa cho hai mẹ con họ. Khi bữa cơm gần kết thúc thì ông nội Thương lên tiếng, chỉ còn vài ngày nữa là sẽ đến lễ kết hôn của cháu và tiểu thư nhà họ Đường. Ngạn Thần cháu đã chuẩn bị đến đâu rồi? Thương Ngạn Thần đặt bát và đũa xuống nhìn ông trả lời, cũng không có gì cần phải chuẩn bị cả. Lễ phục thì ngày mai cháu sẽ sai người mang đến nhà họ Đường. Như vậy thì tốt quá, cuối cùng ta cũng sắp có con dâu rồi. Chờ đợi bao nhiêu năm, cuối cùng con trai chúng ta đã có thể khai trai rồi. Cần Tuyết Như vui mừng khi con trai mình vừa có thể lấy được vợ và bà lại sắp có thêm người để trò chuyện tâm sự với bà. Sau một thời gian có thể bà sẽ lên chức làm bà nội. Nghĩ tới bà đã thấy rất nôn nóng đến ngày đó. Vì bạn học của bà ai nấy đều có cháu có chắt, chỉ còn mỗi mình bà là không có lấy một đứa cháu nào. Mẹ, không phải mẹ thường nghĩ con là gay đấy chứ? Thương Ngạn Thần nhìn mẹ mình vui thế thì không khỏi oán trách bà. Đấy không phải là mẹ nói mà là con nói đó nhé. Ngoặc kép, không phải người ta toàn đưa tin con rằng là Thương Ngạn Thần không thích phụ nữ là cong gì đó sao?
Thi thoảng mẹ cũng rất là nghi ngờ giới tính của con. Nhưng giờ thì mẹ tin tưởng con trai mẹ là đàn ông thẳng 100% rồi. Cẩn Tuyết như nhìn anh lại một lượt rồi đánh giá, nhìn lại thì con chỉ được cái kiếm tiền giỏi, ngoài ra thì vẫn thua chồng của mẹ. Thương Ngạn Thần im lặng. Thương Cận Hành, khổ, được rồi bà đừng có chọc con nó nữa, sắp có con dâu rồi mà đừng có như trẻ con vậy nữa. Cẩn Tuyết như giận dỗi véo mạnh vào eo ông, sắp có chứ giờ đã có đâu. Ông nhìn cái mặt nó xem sắp có vợ mà nhìn cái mặt nó tưởng nhà mình sắp có đám tang cơ đấy. Hứ. Ông cụ Thương ngồi đây mà cũng cảm thấy ngứa mắt vì ông bằng cần này tuổi rồi mà vẫn phải ăn cơm chó của hai người sắp có con dâu. Hai anh chỉ muốn cho chúng tôi ăn cơm chó thay cơm ư? Ngoặc kép, dù sao thì ba chúng ta rất thích cô con dâu này, con phải đối xử thật tốt với con bé. Nếu con mà làm cho con dâu của mẹ mà khóc thì đừng trách ta sẽ xử lý con như thế nào. Cẩn Tuyết như đứng dậy cảnh cáo trước với Thương Ngạn Thần. Thương Ngạn Thần không nói gì, ý của anh cũng xem như mọi người đã hiểu. Dù đây chỉ là cuộc hôn nhân thương mại nhưng họ rất mong anh có thể tìm thấy được người bên cạnh chăm sóc cho anh cả đời, chăm lo cho sức khỏe và cuộc sống hàng ngày của anh để cho họ có thể an tâm hơn về anh. Họ không muốn cuộc sống của anh chỉ chìm vào trong công việc nên rất mong cuộc hôn nhân lần này sẽ làm anh có thể biết cách yêu. Sáng hôm sau Thương Thị đã cho người mang lễ phục đến nhà họ Đường. Họ chuẩn bị rất đầy đủ, hầu như không thiếu thứ gì, xem ra Thương Thị cũng rất coi trọng mối hôn sự thương mại này. Chỉ còn vòn vẹn 2 nữa là tới hôn lễ, mà tâm trạng cô cũng rất tốt vì được rời khỏi cái nơi mà cô không thuộc về này. Nơi đây toàn là những kỷ niệm đau thương của cô, một chút luyến tiếc dành cho nơi đây cô cũng không có. Nhã Hân chỉ ước mình có thể càng nhanh rời khỏi nơi này càng tốt. Trong 1 tháng này Nhã Hân cũng đã suy nghĩ đến việc khi lấy Thương Ngạn Thần cô sẽ có được tự do ra ngoài làm thêm để đóng tiền đi học mà không cần có ai quản lý. Cuộc sống đơn giản như vậy cũng khiến cho cô cảm thấy rất hạnh phúc. 2 ngày sau, hôn lễ của Thương Thị và Đường gia được đưa tin rầm rộ. Họ đang là chủ đề được bàn tán nhiều nhất trong thời gian gần và ngày hôm nay cũng không ngoại lệ. Tất cả các phóng viên và cánh truyền thông đều có mặt tại hôn lễ của Tổng Giám đốc Thương Thị, người làm mưa làm gió trong giới tài chính những năm gần đây. Đây thật sự là hôn lễ có 102 khi toàn những người có máu mặt trong giới tham dự để chứng kiến một cảnh tượng chấn động khắp thành phố Lạc Thành. Khi sức ảnh hưởng của Thương Ngạn Thần quả thật rất lớn, chỉ là một hôn lễ mà anh đã làm cho cả nước phải chấn động khi tuyên bố kết hôn. Làm cho những người phụ nữ mơ tưởng đến anh đều phải lặng lẽ mà từ bỏ tìm cách leo lên chức vị trí thiếu phu nhân của Thương Thị. Hôn lễ được tổ chức tại một khách sạn của Thương Thị. Hôn lễ được trang trí không quá cầu kỳ nhưng lại rất sang trọng, tông màu chủ yếu được bày trí là màu trắng. Hai bên được xếp ghế ngồi cho những vị khách tới tham dự, ở giữa là đường đi. Hôm nay là ngày rất quan trọng đối với một người con gái. Là ngày hạnh phúc nhất của những cô gái khoác lên mình bộ váy cô dâu lộng lẫy. Nhưng đối với Nhã Hân cô lại có chút chạnh lòng, cô cứ nghĩ sẽ được khoác tay người mình yêu đi lên lễ đường rồi cùng nhau thề non hẹn biển với cha chúa. Nhưng thực tế cô lại vì trả hết nuôi dưỡng của nhà họ Đường mà lấy một cuộc hôn nhân vì lợi ích mà không có tình yêu. Hôn lễ công tận 1 tiếng nữa mới bắt đầu mà bây giờ trên toàn trang mạng, báo chí, truyền thông ngập tràn tin tức hôn lễ của Thương Ngạn Thần và cô tiểu thư Đường gia. Bên dưới toàn là những lời bình luận của các cô gái mới lớn như là: không biết vợ tương lai của Thần Thần có đẹp hơn mình không? Chắc là cô ta xấu lắm, mình chưa nhìn thấy ảnh của cô ta trên mạng. Nam thần của tôi sắp kết hôn rồi ư? Hức, chồng của em đừng bỏ rơi em mà. Tiểu thư Đường gia gì đó không xinh bằng em đâu. Em mới là cô dâu của anh mà. Chồng bỏ em rồi ư? Gạch nối chấm. Nhã Hân đọc những bình luận đó thì không khỏi buồn cười. Các cô còn không biết mặt anh ta như thế nào mà đã nhận vơ làm vợ, người yêu của anh ta rồi. Sao mấy cô không nhận làm mẹ anh ta luôn đi? Lại còn so kè nhan sắc với tôi, đúng là toàn các thiếu nữ mới lớn mà đã suy nghĩ bồng bột vậy rồi. Nhã Hân được thợ trang điểm nổi tiếng nhất Lạc Thành, anh ta chuyên make up cho những thần tượng ngôi sao nổi tiếng tên là Jimmy. Jimmy lần đầu tiên làm trong nghề mà nhìn thấy một cô gái có khuôn mặt lại xinh đẹp hoàn hảo đến vậy.
Dù cho anh make up cho rất nhiều những ngôi sao nổi tiếng phẫu thuật thẩm mỹ cũng không sánh được với vẻ đẹp tự nhiên của Nhã Hân. Cô quả thật có một khuôn mặt rất xinh đẹp, đây là lời khen thật lòng tôi dành cho cô. Tôi đã trang điểm cho rất nhiều người nổi tiếng dù họ đẹp đến mấy nhưng họ có khuyết điểm, còn cô với vẻ đẹp tự nhiên nhưng không hề có một chút khuyết điểm nào trên gương mặt. Nhã Hân ngước lên nhìn Jimmy, cảm ơn anh. Jimmy trang điểm cho Nhã Hân và làm tóc cho cô, quả thật tay nghề của anh rất đỉnh. Cô đã có vẻ đẹp tự nhiên xinh xắn mà qua tay nghề của Jimmy thì Nhã Hân lại càng trở lên lộng lẫy hơn. Bộ lễ phục trên người cô chính là do nhà thiết kế A nổi tiếng nhất người Anh đã mất gần 1 tháng để thiết kế nên một bộ váy dành riêng cho cô. Lúc nhận được lễ phục cô cũng cảm thấy dù sao cũng chỉ là một hôn lễ vì thương mại cần gì phải tốn tiền vào mấy thứ này. Nhưng bây giờ thì cô đã hiểu vì sao họ lại phải đặt riêng thiết kế lễ phục đắt tiền và sang trọng như vậy. Thương Thị là tập đoàn lớn mạnh, chỉ một cái hôn lễ vì lợi ích mà đã làm điên đảo đến giới gài chính thì nghĩ sao họ lại để thiếu phu nhân tương lai của tập đoàn Thương Thị mặc một lễ phục bình thường được. Jimmy đội lên cho cô chiếc vương miện lên đầu cùng với chiếc khăn von màu trắng rủ xuống làn da trắng đến phát sáng của Nhã Hân. Dưới mái tóc đen dài có chút xoăn nhẹ hòa cùng với nụ cười dịu dàng của thiếu nữ nhẹ nhàng tựa như làn gió mùa thu vừa tươi tắn vừa trẻ trung tạo lên một vẻ đẹp thật tự nhiên mà chỉ riêng Nhã Hân mới có được. Cô xinh đẹp nhẹ nhàng như hồ nước tươi mát nhẹ nhàng và rung động lòng người. Dáng người cô nhỏ nhắn với chiều cao hạn chế là 1m63 nhưng khi cô mặc bộ váy lên người thì trông Nhã Hân thật bồng bềnh như nàng công chúa mà Thượng Đế ban tặng. Đây quả thực là cô dâu đẹp nhất ngày hôm nay. Bộ váy cưới cắp ngực ôm lấy đường cong hoàn mỹ của xương quai xanh cùng với bờ vai trần gợi cảm và có chút quyến rũ. Đôi mắt của cô trong veo, đen láy, long lanh. Điểm tạo nên sức hấp dẫn nhất của Nhã Hân đó chính là sự thuần khiết, dịu dàng nhưng cũng không thể che lấp được vẻ đẹp nữ tính trong cô. Jimmy khẳng định cô chính là một viên kim cương sáng lấp lánh không nhiễm một chút bụi trần nào. Cô rất thích hợp với loài hoa tulip, nó mang sắc vàng rực rỡ như ánh mặt trời. Nó là biểu tượng của sự vui vẻ, hạnh phúc ngập tràn. Không biết vì sao khi anh gặp được cô, anh đã rất có thiện cảm với cô gái này, một cô gái vừa trong sáng vừa thuần khiết, và anh cũng ngầm chúc mừng cho người đàn ông sẽ cưới cô. Nhã Hân khi nghe được những lời khen từ Jimmy cô quả thực rất vui vẻ. Từ lúc bắt đầu make up đến lúc make up cong anh vẫn khen cô không ngớt lời. Quả thực ông trời ban cho cô vẻ đẹp nhưng ông lại bất công lấy đi số phận của cô. Jimmy cầm bó hoa tulip lên đưa cho cô và chúc cô hạnh phúc. Nhã Hân mỉm cười nhận bó hoa cúi đầu coi như lời cảm ơn của cô dành cho Jimmy. Lúc này một người hầu chạy vào nói phòng trang điểm của cô, tiểu thư hôn lễ sắp bắt đầu rồi, cô chuẩn bị xong chưa? Nhã Hân ngoảnh lại trả lời, xong rồi. Cô người hầu kia suýt nữa thì không tin vào mắt mình. Đây là cô dâu của ngày hôm nay sao? Thật sự là quá xinh đẹp rồi. Cô đưa tay che miệng mình lại và dành lời khen cho Nhã Hân. Tiểu thư thật sự rất là xinh đẹp. Từ trước đến nay tôi chưa bao giờ thấy ai xinh đẹp như cô cả. Nhã Hân ngượng cười quay sang nhìn Jimmy thở dài. Liệu bây giờ tôi muốn anh trang điểm cho tôi thành một cô gái bình thường thì có kịp không? Anh biết cô đang trêu đùa thì cũng thở dài theo cô. Xem ra tiểu thư muốn tôi biến cô trở thành một cô gái bình thường là không kịp mất rồi. Nhã Hân lại suy nghĩ nếu sự xinh đẹp này có thể cho cô quyết định số phận của mình thì cô bằng lòng đổi sự xinh đẹp để lấy số phận của mình. Hôn lễ chính thức bắt đầu. Thời tiết hôm nay cũng rất ủng hộ cho hôn lễ của hai người. Ánh nắng nhẹ nhẹ chiếu xuống từng góc nhỏ của khách sạn, bên ngoài khách sạn trước cửa cũng được trang trí bằng hoa tươi vô cùng lộng lẫy. Giữa khung cảnh toàn là hoa hồng, cánh cửa mở ra, cô khoác tay Đường Mặc Lỗi đi lên lễ đường. Từ xa cô thấy người đàn ông đứng trên lễ đường kia chắc là chồng tương lai của cô. Không khí bây giờ vô cùng là náo nhiệt, mọi người ai nấy cũng hướng mắt nhìn về phía cô vỗ tay chúc mừng. Đến cả phóng viên cũng chụp rất nhiều, ánh đèn flash hướng về phía cô liên tục, điều đó làm cho Nhã Hân cảm thấy rất khó chịu và đau mắt, nhưng cô không thể làm mất mặt được. Ở đây đều là những người có quyền có thế nên trên mặt cô luôn nở một nụ cười nhẹ nhàng vừa phải. Người đàn ông cao ráo đang đứng trên lễ đường đợi cô dâu của mình bước tới cầm tay anh.
Trên người anh mặc một bộ vest đen cao cấp cũng được thiết kế dành riêng cho mình. Thương Ngạn Thần với khí chất tao nhã và cao ngạo, đôi mắt anh hẹp dài thâm sâu lạnh băng không hề có một chút độ ấm nào, đường nét hàng lông mày rõ ràng tựa như điêu khắc, đẹp trai cao quý. Thương Ngạn Thần mặc Âu phục, áo sơ mi, quần tây, đôi chân thon dài thẳng tắp. Dáng người anh hoàn mỹ không khuyết điểm, khuôn mặt quả thật rất đẹp trai, khiến người khác phải ghen tị. Coi như mấy bình luận vừa rồi đều là thật, anh ta vừa đẹp trai lại kiếm tiền giỏi, quả thật là người đàn ông mà rất nhiều cô gái muốn dựa dẫm vào anh. Bước đến lễ Đường Mặc Lỗi đưa tay con gái của mình cho Thương Ngạn Thần và căn dặn, ta giao đứa con gái này của mình cho cậu, mong cậu sẽ yêu thương bảo vệ nó suốt đời, đừng làm ta thất vọng. Nhã Hân nghe những lời nói này thì thật là kinh tởm, không ngờ người cha nuôi này của cô lại có diễn xuất đỉnh như vậy. Thương Ngạn Thần cũng nở một nụ cười nửa miệng dành cho cái người gọi là bố vợ này. Cậu anh, vâng, con sẽ chăm sóc cô ấy thật tốt thưa cha vợ. Mình xin dừng tập truyện ở đây, hẹn các bạn tập tiếp theo. Các bạn hãy ủng hộ mình bằng một like và đăng ký kênh nha.